Xin chào các bạn. Thật buồn khi chúng ta không có món quà ý nghĩa để tri ân huấn luyện viên Park Hang-seo, người nâng tầm bóng đá Việt Nam trong 5 năm vừa qua. Sau khi để thua Thái Lan 0-1 ở chung kết lượt về AFF Cup 2022, qua đó nhận thất bại với tổng tỷ số 2-3 sau 2 lượt trận, ông sẽ kết thúc quãng thời gian gắn bó với đội tuyển Việt Nam sau AFF Cup này. Nếu ai đã từng trải qua cảm giác đau đớn với thất bại của đội tuyển Việt Nam tại Tiger Cup, tiền thân của AFF Cup, hay đã từng rơi nước mắt vì đội tuyển Việt Nam bị loại ngay vòng bảng ở SEA Games 29 và đã từng ao ước đội tuyển Việt Nam có thể lọt vào vòng loại World Cup, thì các bạn sẽ thấm thía và có lòng biết ơn với những gì ông Park đã cống hiến cho bóng đá Việt Nam. Trở lại quá khứ, ngày 10 tháng 10 năm 2017, huấn luyện viên Park Hang-seo đặt một chân tới Việt Nam và một ngày sau, ông cùng VFF chính thức ký hợp đồng dẫn dắt các đội tuyển bóng đá Việt Nam với thời hạn 2 năm. Đây chính là dấu mốc thay đổi cuộc đời nhiều cầu thủ cùng với những tiến bộ vượt bậc của bóng đá Việt Nam. Chúng ta sẽ nhớ đến một ông thầy đến từ Hàn Quốc với biệt danh Ngài Ngũ Gục, từng làm trợ lý cho huấn luyện viên người Hà Lan Guus Hiddink dẫn dắt đội tuyển Hàn Quốc lọt tới bán kết World Cup 2002, đã đến và đánh thức trái tim ngỡ đã nguội lạnh của hàng triệu người Việt. Chắc có lẽ 10 đến 20 năm nữa, các thế hệ sau lớn lên, chúng ta sẽ kể về những ngày tháng đường phố không một bóng người, ai cũng mặc áo đỏ sao vàng, ngồi xem cổ vũ trận bóng đá Thường Châu tuyết trắng. Cầu vòng khuyết, siêu phẩm đá phạt của Quang Hải cho đến giờ vẫn là một trong những hình ảnh đẹp nhất của bóng đá Việt Nam. Chúng ta sẽ kể về câu chuyện truyền lửa cho các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo không bao giờ được cúi đầu. Chúng ta sẽ kể về những chiếc cúp ông có được cùng với đội tuyển Việt Nam, về những đêm đường phố Việt Nam ngập tràn người, ai cũng hân hoan, trìu mến, thân thiện. Tôi sẽ kể rằng có những cụ bà, cụ ông hơn 80 tuổi vẫn mang cờ, nồi niêu son chảo đi cổ động bóng đá. Tôi đã thấy hàng triệu người khóc nghẹn vì sung sướng, và ở một góc độ nào đó, thông qua bóng đá, ông đã làm cho dân tộc Việt Nam gắn bó, đoàn kết hơn, mang lại hiệu ứng lan tỏa sang các lĩnh vực như kinh tế, chính trị và xã hội. Những khoảnh khắc diệu kỳ, cổ tích không thường xuyên xảy ra trong cuộc sống, nhưng quý ngài Ngũ Gục Park Hang-seo đã cho chúng ta trải nghiệm nhiều hơn một lần trong đời thực. Điểm qua một chút về triết lý bóng đá của huấn luyện viên Park Hang-seo, thì triết lý của ông xây dựng dựa trên một hàng phòng ngự vững chắc làm nền tảng cho lối chơi. Đơn giản là nếu chúng ta không để thủng lưới thì chỉ cần ghi một bàn là thắng rồi, còn nếu thủ không chắc thì hàng công ghi 2-3 bàn có khi vẫn không thể thắng. Dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo, thế hệ vàng sinh năm 1995 đến 1997 thuộc lò đào tạo Hoàng Anh Gia Lai, Hà Nội, Viettel, PVF, Sông Lam Nghệ An, có thể kể ra ở đây là Công Phượng, Tuấn Anh, Xuân Trường, Minh Vương, Đức Huy, Phan Văn Đức, Văn Toàn, Hồng Duy, Duy Mạnh, Đình Trọng, Tiến Linh, Quang Hải, Đức Trinh, Hồ Tấn Tài, Thành Trung, cộng thêm một nhân tố trẻ đặc biệt sinh năm 1999 đó là Đoàn Văn Hậu, đã phát huy được tối đa khả năng trong lối chơi ấy 3 trung vệ, tức là sơ đồ 3-5-2 và có thể chuyển đổi sang 5-3-2, 5-4-1 khi phòng ngự và chuyển đổi thành 3-4-3 khi tấn công. Sức ảnh hưởng của triết lý ấy đã lan cả sang V-League khi một số câu lạc bộ đã và đang sử dụng sơ đồ 3 trung vệ và giành được nhiều thành công nhất định như là Hoàng Anh Gia Lai, Viettel, Topolen Bình Định. Về thành tích sau 5 năm dẫn dắt đội tuyển Việt Nam thì chúng ta có thể kể ra ở đây. Thứ nhất là Á quân U23 châu Á, hành trình kỳ diệu tại tuyết trắng Thường Châu Trung Quốc năm 2018. Tiếp đến, U23 Việt Nam đã lọt vào bán kết ASEAN 2018. Vô địch AFF Cup 2018 sau 10 năm chờ đợi kể từ Tiger Cup năm 1998. Giành 2 huy chương vàng SEA Games 30 năm 2019 và SEA Games 31 năm 2021 sau 60 năm chờ đợi kể từ năm 1959. Lọt vào tứ kết vòng chung kết ASEAN Cup 2019. Và đội tuyển Việt Nam cũng có lần đầu tiên trong lịch sử góp mặt tại vòng loại thứ 3 của vòng loại World Cup khu vực châu Á, qua đó giành quyền trực tiếp đến vòng chung kết ASEAN Cup 2023. Tại đấu trường đỉnh cao châu lục này, đội tuyển Việt Nam ghi dấu ấn với những trận đấu trước các đối thủ hàng đầu châu lục, mà minh chứng là chiến thắng 3-1 trước Trung Quốc trên sân Mỹ Đình hay trận hòa Nhật Bản 1-1 trên sân khách. Tổng cộng, huấn luyện viên Park Hang-seo đã có 74 trận dẫn dắt các đội tuyển Việt Nam, trong đó có 39 chiến thắng, 16 trận hòa và 19 lần nhận thất bại, tỷ lệ bất bại đạt 74,3%. Ông Park đã giúp bóng đá Việt Nam từ hạng 130 thế giới, thời điểm ông chính thức dẫn dắt đội tuyển tháng 10 năm 2017, thăng 34 bậc, hiện đứng hạng 96 thế giới. Chúng ta cũng không quên cảm ơn Bầu Đức, Hoàng Anh Gia Lai, người có tâm có tầm với nền bóng đá nước nhà, người đã giới thiệu thầy Park khi Liên đoàn bóng đá Việt Nam còn hoài nghi. Lúc đó ông cũng đã tự bỏ tiền túi ra trọng dụng trả lương cho thầy Park. Khi có một vài danh hiệu rồi mọi người mới tin là Bầu Đức đã đúng. Ông Park xứng đáng là huấn luyện viên vĩ đại nhất trong lịch sử bóng đá Việt Nam cho đến thời điểm hiện tại, vì những gì ông đóng góp không chỉ là những trận đấu đầy cảm xúc mà còn nâng tầm bóng đá Việt Nam lên một vị thế mới ở châu lục. Xin cảm ơn ông Park, ông xứng đáng là huyền thoại mà sau này người Việt Nam sẽ nhắc mãi đến tên ông. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe.